Kết máy nào alo em nha. Về vài máy tời công tắc bấm và điều khiển từ xa nha. Những cái máy này là hàng bãi đã qua sử dụng rồi nha các anh chị, còn tình trạng còn khá mới đó. Rồi đây là máy mài, máy cắt nè, máy lớn nha, 230mm. Đây con bu lông nè các anh chị, pin nè, máy này mạnh nè, đổi 2 chiều được nha, bộ bao gồm máy pin với sạc. Rồi đây là đám motor điện DC nha, từ 2V cho đến 36V. Đục Makita nè, và máy cắt này là còn đủ phụ kiện nè, 180mm nha. Anh nào ưng máy nào liên hệ em nha, chụp hình.